Đại Nghĩa xin gửi lời chào đến tất cả quý vị khán giả đang đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Điền Quân Group thực hiện và phát sóng hàng tuần vào lúc 19 giờ 30 phút thứ 6 trên kênh HTV7. Hát Mãi Ước Mơ là một chương trình nhân văn, một chương trình là nhiều cầu nối để gửi đến cho tất cả mọi người những hoàn cảnh khó khăn cần được sự hỗ trợ, cần được sự chung tay giúp đỡ từ cộng đồng. Và hai người đồng hành cùng với Đại Nghĩa trong suốt chương trình Hát Mãi Ước Mơ mùa 4 đó là hai vị giám khảo quen thuộc với chúng ta. Xin được chào đón danh ca Ngọc Sơn và ca sĩ Võ Hạ Trâm. Xin mời hai vị giám khảo có thể trở về vị trí ngồi quen thuộc của mình nha. Và thưa quý vị, với mỗi số phát sóng của Hát Mãi Ước Mơ thì chúng tôi lại mời đến đây một vị giám khảo khách mời để cùng chia sẻ, để cùng lắng nghe những câu chuyện mà các thí sinh mang đến. Và vị giám khảo khách mời ngày hôm nay xin được chào đón diễn viên Thanh Thúy. Chào Thúy. Dạ, em chào anh ạ. Hôm nay đến với Hát Mãi Ước Mơ thì cảm xúc của em như thế nào? Em đã từng xem qua những số trước đây của chương trình chưa? Dạ, em khi mà nhận được lời mời á, thì ngay lập tức là em sẽ phải xem lại hết những cái chương trình Hát Mãi Ước Mơ để mình có thể cảm được là cái chương trình này ý nghĩa như thế nào, mà tại sao có thể trải qua nhiều mùa đến như vậy. Và sau khi xem xong thì thật sự em thấy là đúng thật, phải đông người xem thôi vì nó quá là hay. Và ngày hôm nay rất vui mừng khi chào đón Thanh Thúy đến với chiếc ghế giám khảo khách mời của Hát Mãi Ước Mơ. Cảm ơn em. Mời Thúy về vị trí của mình nhé. Và thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với vòng thi đầu tiên để gặp gỡ 4 thí sinh cũng như là lắng nghe những câu chuyện mà họ mang đến với chương trình. Vòng đầu tiên mang tên Ước Mơ. Và ở mỗi số phát sóng của chúng tôi luôn mang đến 4 câu chuyện. Có thể đó là những câu chuyện mà các bạn thí sinh quen biết những người đó, hoặc là đôi khi chỉ là nghe kể và các bạn đến để các bạn tìm hiểu và các bạn mang câu chuyện đó đến đây. Mong rằng nhiều người có thể lắng nghe, nhiều người có thể chia sẻ và cảm thông để có thể giúp đỡ cho những người đó, những người có hoàn cảnh khó khăn phần nào vượt qua được những cái trở ngại chông gai của cuộc sống. Và bây giờ mời quý vị khán giả hãy đến với câu chuyện đầu tiên. Tên Nguyễn Thị Ngọc Duyên, năm tôi 33 tuổi. Tôi cũng mồ côi cha mẹ, tôi không có cha mẹ gì hết. Xong rồi tôi đi làm ở Mũi Né để gặp ổng đi làm phù. Thì ổng mới rước dắt về ở thì mâm cơm. Đầu cái mười mấy năm đầu mới đẻ ra hai đứa nhỏ này. Thì ổng đi làm phù, về lo cho hai đứa nhỏ rồi gì đó rồi thấy nhau làm. Rồi làm xong rồi cái ông đi đột quỵ, ông nằm ông đi luôn. Con của tôi nó bị bệnh máu trắng, cái phải truyền máu truyền đồ, không có tiền nên giờ chỉ mua thuốc ô trong hoài để cho nó uống, nó cầm chừng thôi, còn may ra nó không có cứu chữa được nữa. Em tên là Nguyễn Thị Tú Trinh, hiện tại em đang sinh sống tại Mũi Né, Phan Thiết, Bình Thuận. Hồi trước thì em biết chị Duyên qua chị Duyên phụ quán phở cho nhà má chồng em. Cái hoàn cảnh của chị Duyên rất là cơ cực khi mà một mình chồng mất sớm rồi. Chị Duyên phải nuôi một mình nuôi hai đứa con, mà hai đứa con lại bị bệnh ung thư máu. Trước đây thì chị Duyên rất là cố gắng lo cho để lo cho hai cháu, nhưng mà dạo gần đây thì gia đình của chị Duyên có một cái biến cố rất là lớn là bé nhỏ của chị Duyên vừa qua đời. Cái nhà tình thương mới xây xong, tưởng đâu ba mẹ con sống hạnh phúc. Ai ngờ đâu 2 tháng trước con tôi nó mất. Con tôi mất tôi buồn lắm. Tôi xỉ lên xỉ xuống, có hai mẹ con trong Sài Gòn. Nhìn mặt lần cuối rồi cái vô trong nhà xác nó ở con mình nó. Thì khi nó mất rồi tôi nấu xôi tắm cho nó cháu nó, mà cuối cùng thấy nó về đâu hết, tôi kiếm cùng làng cùng sớm. Rồi ai cũng nói thôi con mẹ đi rồi, tôi nói khỏe đi, đừng có đi kiếm nó nữa.
chồng tôi mất, con tôi cũng mất, bây giờ tôi còn có đứa mà mất rồi sao tôi cũng đi theo nó luôn. Bây giờ tôi còn hai mẹ con rồi sống rồi. Qua những mất mát của chị Duyên á, thì em được biết là cái mong ước hiện tại của chị Duyên và cũng như là những người mẹ khác là sẽ được nhìn thấy con mình khỏe mạnh và có đủ điều kiện để chăm sóc cho con của mình, và chị Duyên sẽ chăm sóc tốt cho bé còn lại. Lúc mà cứu tôi bình cho nó lạnh với như mấy đứa người ta, con người ta gì đó, sống khỏe mạnh con người ta mình nuôi chăm sóc cho tới lớn, hai mẹ con tự với nhau. Nó mà nằm xuống nữa tôi không biết làm sao nữa. Em sẽ cố gắng hát giúp cho hoàn cảnh của chị Duyên. Giờ tôi mong muốn ước cái gì á, là hai đứa con của tôi mạnh khỏe mạnh giỏi sống với tôi cả đời. Giờ tôi không có cần gì nữa hết rồi, giờ còn hai đứa con của tôi thôi. Tại tôi đã không có tôi cha mẹ rồi, rồi tôi chỉ gì thôi à, không có mà ước gì hết đó. Chữa bệnh cho con cái tôi kiếm tiền chứ cho nó mạnh khỏe sống với tôi. Tre già chịu cảnh khóc măng non, tiếng nói con thơ chẳng có còn. Một phút rủi ro do mạng số, chỉ còn rơi lệ để tiễn con. Về tới đầu làng, con chim sáo nhỏ hót vang rộn ràng. Qua nhịp cầu tre, qua mấy con đê thắm đùm tình quê. Bao năm qua cách trở đường xa xôi ngược bôn ba. Ôi kỷ niệm yêu mái tranh nghèo tỏa khói lam chiều. Còn nhớ nụ cười câu ca mát rượi chứa chan lòng người. Đâu rồi ngày xưa ai đón ai đưa nắng đổ chiều mưa. Quê hương ơi tiếng gọi mời thương những ngày tha phương. Trong cõi đời ta giữ trong lòng hình bóng con thuyền trao nghiêng theo nhịp chèo bởi ai ngân nga câu hò ơi. Gió đưa gió đầy về rẫy ăn công, về sông ăn cá, về sông ăn cá, về đồng ăn thua. Từ lúc vào đời chân quen đất nẻ sớm trưa chiều hè. Ôi đẹp làm sao đêm sáng trăng cao gõ nhịp chạy mau. Nghe quê hương tiếng gọi mời thương những ngày tha phương. Trong cõi đời ta giữ trong lòng hình bóng quê nhà. Nghe quê hương tiếng gọi mời thương những ngày tha phương. Trong cõi đời ta giữ trong lòng hình bóng quê nhà. Cảm ơn Tú Trinh với ca khúc Hình bóng quê nhà, một sáng tác của nhạc sĩ Thanh Sơn. Hôm nay Tú Trinh đến đây để kể cho mọi người nghe câu chuyện của chị Ngọc Duyên. Và hình như là Duyên cũng có đến cùng với chúng ta đúng không? Xin mời Ngọc Duyên cùng lên sân khấu. Con trai đến đây với chú nào. Duyên ở đây nha. Chắc có lẽ là những người mẹ sẽ cảm thấy xót xa khi mà xem cái hoàn cảnh này. Nên chị Thúy ở đây cũng sẽ giống em. Khi làm một người mẹ mà phải chứng kiến đứa con của mình á, nó ra đi á, không phải là một điều dễ dàng. Đây là em không phải là mình không phải ruột thịt với nhau á, mà em thấy cái hình thờ của bé mà em còn chịu không nổi. Thì em biết là chị đã phải trải qua những cái cảm xúc như thế nào. Nó đau kinh khủng lắm. Em rất chia sẻ với chị, rất đồng cảm với chị. Chị chỉ hơn em 2 tuổi thôi mà em thấy
có lẽ là cái sự đau thương, cái sự cơ cực đó đã hằn lên cái gương mặt này. Bây giờ chị, cái mong muốn nhất của chị là gì? Chị có thể chia sẻ với chương trình được không ạ? Dạ, mong muốn chữa bệnh cho cái số tiền chữa bệnh cho thằng lớn, còn đứa để ráng nuôi nó, chữa bệnh cho nó. Dạ, chị đang làm công việc gì vậy chị? Dạ, đi lượm nhôm mũ. Hồi đó làm cho quán cho đây mà dịch quá đóng không có bán nữa, nên đi theo đường lượm nhôm mũ để bán kiếm sống. Vậy mỗi ngày mình lượm như vậy đó là mình thu Dạ. nhập được bao nhiêu tiền? Dạ, có khi có 100.000. Anh thấy hoàn cảnh này anh thương lắm nha. Thấy đẻ ra đứa con, thấy nhìn sáng sủa đẹp trai ghê ha. Sáng sủa này, bác chào con, chào con, chào bác được rồi, chào bác ba, chào bác ba. Dạ, con chào bác. Bác gửi cho gia đình nha, nó ủng hộ 5 triệu. Em cũng phụ gia đình mình 5 triệu. Em biết số tiền này không có đủ để bé có thể chữa trị đâu. Nhưng mà Hạ Trâm rất là mong là những cái nhà mạnh thường quân á, những ai mà có điều kiện á, xin hãy nếu mà xem chương trình này đủ duyên thì giúp cho gia đình của chị có cơ hội để chữa trị cho bé. Còn với anh thì anh cũng sẽ hỗ trợ cho gia đình mình thêm 5 triệu nữa để giúp đỡ cho em cái tiền để mà chữa trị cho bé nhé. Cô cũng xin gửi cho con 5 triệu rồi. Chúc con nhiều sức khỏe nha. Cảm ơn tất cả các vị giám khảo ạ. Như vậy là mình đã có được một phần tiền mình hỗ trợ rồi. Cũng vui đúng không em? Vui ha. Em hãy đưa bé về chỗ ngồi để tiếp tục theo dõi chương trình nha. Và xin mời các vị giám khảo cho Tú Trinh một lời góp ý để bạn ấy có thể làm tốt hơn ở vòng sau. Xin mời giám khảo Ngọc Sơn. Tú Trinh ơi, vừa nãy chú nhìn con, chú tưởng đâu nghệ sĩ nào á mà giống Dạ. hiền diệu giống nghệ sĩ Cải Lương. Dạ, với lại mà cũng chú rất ngưỡng mộ Cải Lương. Ơi, gió đưa gió đầy về rẫy ăn công, về sông ăn cá, về sông ăn cá, về đồng ăn cua. Giọng hát ngọt ngào nhưng có hơi run một tí. Chú nghĩ rằng bước vào vòng trong con sẽ vững tin và hát tốt hơn nữa. Chúc mừng con nhé. Dạ, cảm ơn những lời dặn dò từ giám khảo Ngọc Sơn. Cố gắng tự tin để mình hát hay hơn ở vòng sau em nha. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với câu chuyện tiếp theo. Mời quý vị cùng theo dõi. Tiếp tục dông rủi trong chuyến hành trình tìm kiếm những mảnh đời khó khăn, ekip của Hát Mãi Ước Mơ đã vượt gần 1.000 km để đến với Đắk Krông, một huyện miền núi biên giới nằm ở phía tây nam thuộc tỉnh Quảng Trị. Người dân nói với ekip rằng Đắk có nghĩa là nước, Krông có nghĩa là sông. Đúng như tên gọi ấy, vùng đất này được bao quanh bởi dòng chảy của những con sông mềm mại và nên thơ. Thế nhưng cuộc sống của người dân nơi đây quanh năm vẫn còn nhiều khó khăn lắm. Men theo những đoạn dốc quanh co lên phía đồi cao là bản làng của người đồng bào dân tộc thiểu số Vân Kiều. Chúng tôi được biết đến câu chuyện đáng thương của một gia đình nhỏ nơi đây. Mình tên là Hồ Văn Rin. Mình có một vợ và 3 đứa con. Nghề nghiệp chính của mình là làm rẫy và là làm nông. Chị Thủy là chị dâu, chồng chị mất rồi, thấy gia đình khó khăn hơn nhiều. Và lại chị cũng đang bị bệnh nữa. Tôi đang mắc căn bệnh suy thận giai đoạn cuối từ năm 2015. Còn bây giờ thì sức khỏe yếu, không đi làm được cái gì, ở nhà chỉ nuôi mấy con gà con vịt nữa thôi, với trồng rau để ăn qua ngày. Tôi đi chạy thận, một tuần đi 2 lần, từ nhà đến bệnh viện là 80 cây. Hôm đó là trong chợ tôi đi chạy thận rồi có công việc đi về nhà lại. Lúc đi về tôi cứ đợi mãi, chồng không thể chồng đi đón vợ. Họ gọi điện nói chồng đi tai nạn, mất cái chỗ. Nghe tin đó thì chắc mình sốc cũng không biết mà điền lại cho chồng mà có thể ai bắt máy. Mình chỉ biết khóc thôi, cái chỗ phận do tại sao mình khổ, vừa bệnh lại vừa vật chồng nuôi 3 đứa con. Buồn có buồn, thật buồn, nhưng mà mình nghĩ lại
vì con mình phải sống tiếp để lo cho con. Nếu mình cũng đi luôn thì con mình thì phải làm sao? Trong cái vấn đề mà chị đi chạy thận á, thì anh em trong họ hàng á, là thay phiên nhau đi chợ. Đường đi cũng hơi xa, mình vẫn phải đi vì coi như đó là trách nhiệm và nghĩa vụ của mình. Mình giúp được chị bao nhiêu thì được bấy nhiêu. Nhà lúc mưa thành rốt, bố mẹ con cứ không có chỗ mà ngồi, rồi hết mưa rồi lau nhà cửa rồi xong rồi mới nắm. Đôi lúc con mình đòi uống sữa nhưng mình cũng có tiền rồi con mình thấy con buồn mình lại buồn theo. Mấy đứa rất là thiếu thốn, bữa cơm cũng đã rất khó khăn rồi, có bữa không. Thỉnh thoảng thì mình cũng qua bên nhà là giúp đỡ chị, rồi mua đường sữa cho mấy bé. Đứa cháu đâu á là khi đi học xong là phụ mẹ đi bắt cá lo ăn cho gia đình. Em còn nhỏ mà em tập trưởng thành trước tuổi thì thấy là rất vất vả. Con biết mẹ bị đau thận, phải làm việc nhiều để nuôi ba anh em con thấy rất thương mẹ. Con muốn mình học tập thật giỏi để sau này kiếm việc làm tốt, kiếm tiền nuôi mẹ và hai đứa em không cực khổ. Trong cuộc sống tuy cực khổ nhưng nó sẽ có một điều rất là mạnh là các con tôi đều mạnh khỏe. Ước mơ của tôi đó được sửa lại cái mái nhà để sau này mình không còn nữa thì người cháu có nhà để ở. Và tôi sẽ hát cho chị dâu của tôi. Xa mẹ đến chốn thành đô, chân bước đi sao lòng muốn ngừng. Tâm thức con vui buồn có mẹ, canh của đồng mẹ nấu tuyệt ngon. Ngày xa mẹ hứa sớm về thăm, bao nhớ thương chưa kịp tỏ bày. Nay lớn khôn công thành danh toại, đón mẹ về vui sống cùng con. Mẹ thương con biển hồ lai láng, tóc ngả màu bạc trắng như mây. Cay mắt cay thương đợi con về, chốn đô thành nhà ông lạnh căm. Về thôi, ơi về thôi, đừng tranh đua danh lợi mà quên lãng. Nhớ tìm về mái ấm mẹ chồng, tê tí tê vui chuyện sum vầy. Gia đình là tất cả về thôi. Cầu ơn trời mẹ sống bình yên, cho chúng con dâng tròn hóa lòng. Tuy lớn khôn nhưng cần có mẹ, con làm tròn nghĩa hiếu mẹ vui. Tuy lớn khôn nhưng cần có mẹ, con làm tròn
nghĩa hiếu mẹ vui. Thưa quý vị, chúng ta vừa nghe ca khúc Nơi ấy mẹ mong với phần thể hiện của Hồ Văn Rin. Kể từ lúc mà anh em mất thì chị dâu của em cùng với các cháu sinh sống như thế nào? Đâu chị mất thì chị cũng mới biết mình bị bệnh. Cứ một tuần là chạy thận 2 lần. Từ trong nhà ra là khoảng 100 cây số đi vô đi ra. Khoảng 100 cây số và một tuần phải đi 2 lần như thế. Vậy hiện nay thì gia đình của chị em á làm việc gì để mà có thu nhập? Dạ, chứ chị thỉnh thoảng chị làm, em thấy có đan lát ở nhà thì làm chổi đó thôi. Chứ làm việc nặng chị không làm nổi nữa. Hôm nay khi mà vào với chương trình Hát Mãi Ước Mơ là em đi một mình em thôi hay sao? Dạ em đi một mình thôi. Còn chị Thủy em thì không có đi? Dạ chị không đủ sức khỏe để đi. Và bây giờ thì xin nhờ chương trình kết nối dùm với Thủy để chúng ta có thể trò chuyện nhiều hơn. Mời em qua đây cùng với anh. Chào cả nhà mình nha. Dạ, chào cả nhà. Mình thấy là ba đứa con rất là Nhanh nhẹn ha. Rất là xinh xắn, thông minh và nó cũng rất là hiểu chuyện nữa. Anh lớn ơi, cho con hỏi xíu nè, cái ước mơ của con là gì? Dạ, con có mơ thành cầu thủ bóng đá. Con mơ ước làm cầu thủ bóng đá đúng không? Dạ. Con mơ ước là cầu thủ bóng đá cô Trâm. Con ước rất rõ ràng. Và hồi nãy Thủy có nói trong cái câu chuyện của mình đó là em mong muốn sửa lại ngôi nhà của mình để sau này để dành lại cho các con, đúng không em? Sửa lại cái nóc, cái mái á. Sửa lại cái mái, sửa lại cái trần ha. Có chồng mà mình cùng với chồng làm ăn để làm sao có tiền để nuôi 3 đứa con là đã rất là khó khăn rồi. Trong khi đó chồng chị lại qua đời nữa, cho nên em rất là cảm thương. Và em cũng mong là có một cái chút đóng góp nho nhỏ của em dành cho chị. Thì em xin phép gửi chị 10 triệu nha. Thì cũng mong chị sẽ là một cái người mẹ mạnh mẽ, vững vàng để cho 3 đứa con nhỏ của chị nó có chỗ dựa. Và các con nữa, cô cũng mong rằng là các con sẽ cố gắng học giỏi nè và yêu thương mẹ thiệt là nhiều nha, tại vì mẹ cực khổ lắm. Thôi anh gửi đến một phần 5 triệu, thương các con lắm nha. Chú Ngọc Sơn đây. Rồi đó. Thôi thì cô Trâm cũng phụ gia đình mình 5 triệu nha. Cảm ơn các vị giám khảo. Rồi bây giờ chào tạm biệt cả nhà mình nè. Tạm biệt. Đây cũng là một nhân vật rất là dễ thương thưa các vị giám khảo. Rin là em chồng của Thủy. Và bình thường thì công việc của bạn ấy cũng là làm ruộng, làm vườn, làm nông. Cho nên Đại Nghĩa nghe các bạn trong chương trình nói, để đến được với chương trình ngày hôm nay, bạn ấy cũng phải rất là khó khăn, rất là vất vả. Kể cả cái bộ đồ mà bạn ấy đang mặc trên người cũng không phải là của bạn ấy nữa, mà là của ai Rin? Của em, của bạn ấy. Bạn ấy mượn để đến đây quay hình cho nó tươm tất. Anh nói điều đó để có thể mọi người cùng chia sẻ với em nha. Anh thì anh sẽ có một cái phần quà dành riêng cho Rin nha. Một lát nữa sau khi chương trình kết thúc, chỉ hy vọng là lúc đó em đừng có ngủ, bởi vì lúc đó anh sợ hơi khuya rồi. Anh sẽ nhờ người mang đến cho em một bao đồ thật to đầy đủ quần áo, giày dép, đầy đủ hết tất cả nha, để mình có thể mình thay đổi trong cuộc sống hàng ngày của mình Rin nha. Dạ. Rồi còn bây giờ thì các vị giám khảo nhận xét thế nào với cái phần dự thi vừa rồi của bạn ấy? Mời Võ Hà Trâm. Anh Rin thì ảnh chân chất, ảnh mộc mạc lắm, từ cái bên ngoài là nhìn thấy rồi. Cái phần ra hát hồi nãy hình như là lần đầu tiên anh Rin lên sân khấu hả anh? Đúng không? Trời ơi hèn chi, nó nói là hơi hám không có gì hết trơn á, tại vì rung quá. Cho nên em biết cái vòng đầu tiên thì luôn luôn là nhiều cảm xúc nhất và luôn luôn là hồi hộp nhất, nên ban giám khảo luôn luôn châm trước. Hy vọng là vòng tiếp theo anh Rin bình tĩnh lại hơn để mình hát tốt hơn nha. Cái vòng sau mình thoải mái hơn, mình tự tin hơn để mình hát hay thật hay nha. Thường những người mà đến từ núi rừng á, cái giọng hát hào sảng lắm, vang vọng khắp núi rừng giữa đại ngàn mà. Cho nên là cố gắng ở vòng sau Rin nha.
Thưa quý vị, có những ước mơ giúp cho mình có một căn nhà rộng rãi khang trang, nhà cao cửa rộng. Nhưng mà cũng có những ước mơ đơn sơ và bình dị, những cái nhu cầu hết sức là cơ bản trong cuộc sống của chúng ta. Ước mơ đó như thế nào? Mời quý vị đến với câu chuyện của gia đình cụ Hồ Thị Lập. Tôi tên là Hồ Thị Lập, năm nay 76 tuổi. Hai mẹ con khổ cực ghê mà không có làm cái gì hết trọi ấy. Bây giờ tôi cũng yếu đuối quá ai. Nó có một thằng con trai mà nó ra nó thấy người ta đánh vợ người ta, rồi xong cái nó ra nó can, cái thằng đó nó xô nó cái té xuống bị chạm dây thần kinh. Nay cũng có gần 10 năm nay, giờ nó nặng, nó không có làm gì được hết trọi ấy. Hồi trước tôi cũng bình thường, thấy vợ người ta đánh vợ người ta, rồi tôi cũng can cho người ta ở bình yên, ai ngờ nó xô cái ngã xuống giật kinh phong. Rồi sau này cái đời sống nó khổ, khó khăn lắm. Tôi tên là Nguyễn Thị Xuân Xanh. Tôi là hàng xóm của bà Hồ Thị Lập. Nói chung là về đây rồi thấy cái hoàn cảnh của bẻ là bẻ về với lại cá anh con là anh Xẻo á, mà cũng không có đi làm gì được hết á. Mà trong khi ảnh bị bệnh giật kinh phong nữa, cái lâu lâu cái ảnh bị giật một cái, rồi bắt đầu ở hàng xóm người ta thấy vậy cái bắt đầu người ta cũng sơ cứu kịp thời rồi chở anh đi. Hồi trước có cái nhà bếp mà bây giờ sập rồi, cái bây giờ không có cái nhà vệ sinh. Nhà mà không có nhà vệ sinh nó đi ra ngoài đường cầu có chuyện gì tủi thân tôi tội nghiệp tôi cũng già rồi, mà lỡ có chuyện gì có mình rồi cũng chết tội nghiệp. Đi xe bị giật ngoài đá hơn cũng có người phát hiện đi, chứ không anh cũng mất ngoài đá rồi. Thành vậy em muốn đăng ký cái chương trình này để em hát để giúp cho anh Xẻo với dì Tư các cái nhà vệ sinh. Nhiều khi hai mẹ con dì Tư cũng về, các cái nhà vệ sinh đi ra đi vô cũng đỡ. Nó đi cho an toàn là bản thân, tôi không có rầu nữa. Bây giờ già yếu rồi cậu, mệt chứ đâu. Cái hoàn cảnh của em thì hồi nhỏ em cũng bị thiếu thốn á, cho nên là giờ thấy cái hoàn cảnh của dì Tư với anh Xẻo thiếu thốn đồ vậy em thấy em thương. Thì em nghĩ lại vậy cái em muốn giúp. Mà điều em nói thẳng ra thì công việc của em nó không có kinh tế không ổn định, không có tự mà bả ra giúp cho dì Tư được. Thành vậy cái em thấy cái chương trình vậy em đăng ký, em muốn giúp. Con Xanh nó nó dễ thương ghê á, nó tội nghiệp, nó ở một bên nó có cái gì nó giúp đỡ thì giùm nè, chứ không có nó thôi chứ cũng tôi không có nó tội lắm. Em sẽ cố gắng hát hết sức mình vì cái nhà vệ sinh của dì Tư và anh Xẻo. Bình minh sáng tươi quê em ruộng lúa bao la đầy đồng, gió nhẹ nhẹ lại ngả nghiêng cành lúa trổ bông. Bờ đây đông sương ướt mưa, trời xanh nhớ nhớ chim ca, níu lo tung tầng nắng mai tràng hoàng. Ơi ô ơi ô ơi ô ơi, em mời anh ghé thăm chung đây một lần. Mời anh về quê em, có tiếng ca đậm tình, tiếng ca chiều mến đậm tình quê. Mời anh đến thăm quê em mùa lúa chín thơm rộn ràng, tiếng hò lơ ngày vui gặt hái rền vàng. Đêm áo bà trắng xóa, bàn tay dịu dàng
mò lừa ngày vui gặp ngái rơn vàng. Đẹp áo ba trắng xóa, bàn tay dịu dàng nhanh nhanh, cánh nhanh lúa thơm ngát hương hai mùa. Đẹp áo ba trắng xóa, bàn tay dịu dàng nhanh nhanh, cánh nhanh lúa thơm ngát hương hai mùa. Đẹp áo ba trắng xóa, bàn tay dịu dàng nhanh nhanh, cánh nhanh lúa thơm ngát hương hai mùa. Xuân Xanh qua đây đứng danh. Trời ơi, em có thể nói là một trong những thí sinh mà dễ thương đáng yêu nhất của chương trình Hát Mãi Ước Mơ đó. Em bước ra một cái thôi là ấn tượng rồi. Rồi sau đó cái cách em hát giống như ở nhà mình đứng mình hát karaoke với mọi người nghe đó, không có phải là trình diễn như trơn trời. Mình nghĩ sao mình diễn tả vậy, chứ nào giờ thực ra mình cũng chưa từng lên sân khấu mình hát mà, phải không Xanh? Dạ. Ngay cả khi mình coi cái clip mình thấy cái hình ảnh mà em chui qua bên nhà của bà bên đó, rồi sau đó em dìu bà qua bên đây. Ủa, hai nhà mình là thông qua nhau đi qua đi lại, chỉ cách một cái hàng rào trống trơ vậy thôi hả em? Dạ, cách có cái hàng rào á anh. Bà Lập đúng không? Là mình thường xuyên qua nhà bà Lập để mình phụ công việc. Anh thấy em ngồi em rửa chén nữa. Dạ, em cũng thường qua để giúp đỡ dì Tư á. Mình gọi là dì Tư ha? Dạ. Mình qua bên đó mình rửa chén, rồi nhà mình chén ai rửa em? Dạ, em cũng rửa. Anh Nghĩa hỏi khó. Anh hỏi đùa thôi. Và ngày hôm nay thì là có anh Xẻo hả? Dạ, em kêu là anh Xẻo. Anh Xẻo. Dạ. Anh Xẻo cũng có đến với chương trình mình đúng không? Dạ, anh Xẻo. Mời Xẻo lên sân khấu cùng với mọi người nha. Ôi, mang dép lên, mang dép lên. Mang dép lên em, mang dép lên. Trời ơi, thấy thương quá à. Mang dép lên Xẻo. Lên đây. Rồi, Xẻo đứng đây cùng với anh nè. Năm nay Xẻo bao nhiêu tuổi rồi? Dạ, năm nay 43 tuổi. 43 tuổi rồi, vậy là cũng lớn rồi ha. Hồi nãy là Xẻo có chia sẻ là trong một cái lần vì mình ra tay nghĩa hiệp, mình giúp đỡ một người phụ nữ bị chồng đánh, rồi vô tình mình bị gãy xô ngã để đập đầu, dẫn đến cái bệnh động kinh sau này. Vậy bây giờ hỏi thật, có bao giờ mình hối hận về cái việc làm giúp đỡ người đó trước đây chưa? Dạ có chứ. Mình có hối hận là bởi vì mình ra tay nghĩa hiệp cho nên mình bị tai nạn đúng không? Nếu như bây giờ cái sự việc đó nó diễn ra thêm một lần nữa, mình nghĩ rằng mình có sẽ tiếp tục ra tay như vậy để giúp đỡ người phụ nữ đó không? Dạ hết rồi. Rất là chân thật đúng không ạ? Bởi vì đây là những lời nói rất chân thật. Nếu Đúng. như mà bạn ấy không chân thật á, thì bạn ấy sẽ nói khác đi và nói như những gì mà chúng ta đang nghĩ, đúng không? Đúng rồi. Nhưng rõ ràng vì cái sự việc đó dẫn đến căn bệnh của bạn ấy sau này, cho nên bạn ấy thật sự có hối hận. Đây là một cái tâm lý Đúng. hết sức bình thường. Hồi trước tôi cũng bình thường, thấy vợ người ta đánh vợ người ta, rồi tôi cũng can cho người ta bình yên, ai ngờ nó xô cái ngã xuống giật tinh phong. Rồi sau này cái đời sống nó khổ khó khăn lắm. Dạ, cái bệnh đây là suốt cuộc đời luôn, chứ không có chữa được nữa. Chỉ uống thuốc một ngày, hồi lâu là uống thuốc ngày một viên. Bây giờ uống 2 viên, uống ngày viên đi bán chè mà nó bị giật hoài thôi. Và nó đến lúc nào mình không có biết trước được đúng không? Dạ. Sự đời giờ chắc em không có vợ, em không có con luôn á. Chắc cuộc đời hết rồi. Không có đâu anh. Anh có sự may mắn đó là trong bao nhiêu ngàn người đăng ký Hát Mãi Ước Mơ, và cuối cùng là gia đình mình được chọn để làm một trong những cái hoàn cảnh được giới thiệu ở Hát Mãi Ước Mơ, và sẽ được những sự giúp đỡ từ ban giám khảo này, từ những cái vị mà Mạnh Thường Quân nữa. Cho nên đó là sự may mắn của mình hơn rất là nhiều người. Nên anh đừng có bi quan như vậy. Biết đâu là sau chương trình này có vợ luôn đó. Dạ, em cảm ơn. Anh Ba Ngọc Sơn tặng cho em 5 triệu nha. Cố gắng vững tâm mà sống nha. Đó, rồi.
Ok. Trời ơi, thương quá. Trâm cũng tặng cho gia đình mình 5 triệu. Mình cứ dành dụm rồi mình trang trải cuộc sống của mình. Thấy anh dễ thương. Rồi em xin gửi cho anh 10 triệu nữa nha. Để anh xây được nhà vệ sinh và cưới vợ được nha. Rồi bây giờ thì mình có thể mình về chỗ để mình theo dõi tiếp chương trình Sẹo nha. Cảm ơn tất cả các vị giám khảo đã hỗ trợ cho gia đình của Sẹo. Cảm ơn anh Thái về nhà giúp đỡ. Anh Thái nào? Anh Thái biên tập á hả? Rồi. Còn Xanh ở đây cùng với anh nè. Thương các bạn này, hồn hậu dễ thương. Nãy trong cái đoạn clip biết là phát sóng lên cho biết bao nhiêu người mà vẫn hồn nhiên nói em xin dùng tiếng hát của mình để có được cái nhà vệ sinh cho anh Sẹo. Hát vì cái nhà vệ sinh. Bây giờ em cảm thấy thế nào khi mà gia đình của anh Sẹo cũng đã được sự hỗ trợ? Trước tiên là từ 3 vị giám khảo này, cảm xúc của mình ra sao? Dạ, nói chung là em cũng thay mặt anh Sẹo với dì Tư, em cũng cảm ơn bên chị để giúp đỡ cho hoàn cảnh gia đình của anh Sẹo. Cảm giác em giờ là mừng lắm, mừng vì anh Sẹo được giúp đỡ. Dạ, với lại cái này chắc dì cũng đủ để cho anh Sẹo với dì Tư xây cái nhà vệ sinh nè. Ủa, vậy rồi nếu em nói đủ rồi giờ không muốn hát nữa hay sao, muốn đi về hả? Dạ, giúp thì phải giúp cho rốt cho anh. Dạ. Hát tiếp chứ đúng không? Dạ. Hát tiếp, mà muốn hát tiếp hay hơn nữa thì mình phải nghe lời góp ý từ các giám khảo nha. Mời Thanh Thúy nhận xét thế nào về tiết mục vừa rồi, có thể góp ý cho bạn ấy. Hay có cảm nhạc, có cảm âm á, cho nên là từ vòng 2, vòng 3 cứ thế mà tiến nha em. Cứ giữ vững tinh thần, bản lĩnh để mà tiến tới. Rồi, bây giờ vào trong nghỉ ngơi chuẩn bị cho vòng 2 nè. Dễ thương ha. Tức là có những cái người xung quanh, không phải chỉ là những mạnh thường quân đâu, đôi khi là những người hàng xóm như thế. Những người hàng xóm ngày ngày qua phụ rửa cái chén, bắt giùm cái nồi cơm. Nhiều đó thôi, mình đã cảm thấy cuộc sống này nó có rất là nhiều những cái điều tốt đẹp, những cái điểm sáng mà mình có thể mình nhìn vào đó, mình hy vọng ở tương lai. Cảm ơn tất cả những người tốt đã và đang làm những công việc như thế, giúp đỡ cho những người xung quanh. Và thưa quý vị, chúng ta sẽ đến với câu chuyện cuối cùng của ngày hôm nay. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Em là Nguyễn Thị Minh. Hiện tại thì em đang là học sinh lớp 11 và em đang học ở mái ấm Nhật Hồng. Thật ra thì em không nhìn thấy từ khi mà em mới sinh ra. Em cũng rất là buồn bởi vì là nếu mà mình không nhìn thấy thì có những thứ mình phải bị phụ thuộc vào gia đình. Thậm chí là kiểu bị mọi người có sự kỳ thị luôn. Nhưng mà kiểu dần dần thì em cũng biết đến những cái hoàn cảnh mà kiểu không may mắn hơn mình thì em cảm thấy lạc quan hơn. Từ năm 2017 thì em có tham gia vào một cái chương trình từ thiện của các bạn ở trường em. Thì bọn em có vô tình biết đến hoàn cảnh của Diệu. Con tên Nguyễn Thị Diệu, nhà có 3 chị em. Năm nay con 11 tuổi. Con 10 tuổi. Năm con 8 tuổi là ba mất. Ba mất 50 ngày. Làm dỗ xong mẹ bỏ đi. Ba chị em sống với ông, chú. Mẹ bỏ đi thì bọn con thấy buồn. Bé Diệu và hai em thì là con gái và lại không có mẹ. Và ông thì đã kiểu càng ngày càng yếu nên là em rất là thương ba bé. Còn lúc buổi sáng dậy sớm cất nhà xong giúp hai em chuẩn bị đi học. Trưa về ông nấu cơm ăn, tranh thủ làm ít cỏ ngoài vườn, xong vào ăn cơm chuẩn bị chiều đi học tiếp. Học một buổi thì buổi chiều đi chặt mía kiếm tiền để đóng tiền học. Lúc đầu thì ba chị em cùng rủ nhau đi. Ông bảo đừng đi mà, nhà không có tiền thì phải đi. Em muốn ba bé có thêm một sự hỗ trợ nào đó, cũng có thêm một cái tình cảm nào đó, một sự đồng cảm để ba bé có thể bớt cảm thấy tủi thân hơn và sẽ không cảm thấy là mình bị bỏ rơi hay là cô đơn. Có đêm em út ngủ nhớ mẹ mà hỏi mẹ mà con không biết trả lời sao. Tụi con có thương chị không? Có. Tụi con thương chị hai. Tụi con có nhớ mặt mẹ không? Có. Con có bao giờ mà tối con ngủ mà con nhớ mẹ không? Có. Rồi lúc tụi con nhớ mẹ tụi con làm cái gì? Con chỉ biết khóc thôi.
con thương hai em còn nhiều lắm. Có ra sao con cũng không trách mẹ. Nếu vợ con ước mơ sau này có nhiều tiền để ba chị em được đi học. Nếu mà không có tiền thì con tìm ra tiền để nhờ ba em đi học. Con ước mơ con sau này làm bác sĩ để chữa bệnh cho những người bệnh mà khó khăn. Em sẽ dùng giọng hát của mình để giúp đỡ hoàn cảnh của ba bé Diệu, Linh và Ly. Chú Nghĩa chào con. Dạ con chào chú Đại Nghĩa. Con xin chào ba Ngọc Sơn, cô Hạ Trâm và cô Thanh Thúy và cùng tất cả các vị khán giả đang xem truyền hình. Chào con. Ba Ngọc Sơn chào con. Con xin giải thích lý do tại sao con gọi là ba Ngọc Sơn là tại vì
Mọi người hay gọi là anh Ba Ngọc Sơn. Nếu là con sẽ gọi là chú Ba, nhưng con bỏ từ chú, con gọi ba cho gần gũi. Đúng rồi, ba chào con nha. Thương con lắm, đang xúc động bởi giọng ca của con. Xúc động vô cùng. Con hát tốt lắm nghe con hát hay lắm, chúc mừng con nha. Chúc mừng con. Hôm nay con đến đây con hát cho hoàn cảnh của ba chị em. Chắc chắn là sẽ rất khó khăn khi ông thì lớn tuổi rồi và ông lại bị cụt mất một tay nữa. Chưa kể là ông cũng nghe không được và nói không được, rất là khó khăn. Còn với ba bạn nhỏ này thì quá nhỏ để có thể tự lo lắng và tự trang trải cho cuộc sống của mình. Và hôm nay chúng ta cũng sẽ có một cuộc điện thoại để kết nối, để trò chuyện với các bé để có thể hiểu rõ nhiều hơn về hoàn cảnh này nha. Xin mời chương trình giúp chúng tôi kết nối với câu chuyện này. Rồi, xin chào cả nhà, mọi người nghe rõ không ạ? Cô cũng hay đi làm từ thiện, nhưng mà trong cái chương trình này á, thì cô thấy là một cái chương trình quá là ý nghĩa, và cô cũng rất là cảm ơn công ty Điền Quân đã mời cô tham gia. Cô có thể giúp được cái gì cho mọi người bớt buồn, bớt khổ, và đặc biệt là mọi người có thêm được một cái động lực sống, một cái niềm tin trong cuộc sống, thì cô sẽ ráng giúp hết mình. Bé Út nhìn con á, là lớn hơn tuổi nhiều lắm. Con trai của cô bây giờ là khoảng 12-13 tuổi rồi, nhưng mà chắc là so về cái độ chững chạc, bản lĩnh trưởng thành chắc là phải thua con rồi đó. Hôm nay nhân tiện đây gửi đến gia đình 5 triệu chú Linh đưa luôn. Ca sĩ Minh ơi, con nghe ba nói không? Đây, dạ, ba là ba của con nha. Không ngần ngại, ba rất thương con. Cái nỗi đau của con người không có gì mất mát lớn lao. Ba tặng cho con 5 triệu nha. Con hát hay lắm. Dạ, cảm ơn giám khảo Ngọc Sơn. Anh Ngọc Sơn gửi cho gia đình của các bé ở đây 5 triệu và gửi riêng cho bé Minh 5 triệu nữa. Cảm ơn anh Sơn rất là nhiều ạ. Cô Võ Hạ Trâm cũng gửi cho gia đình mình 5 triệu. Cô chỉ muốn nhắn nhủ với các con á, là bây giờ hoàn cảnh của mình không có ba, cũng không có mẹ. Cô biết là các con rất là tủi thân, cũng rất là cô đơn. Nhưng bây giờ mình còn ông và mình còn các chị em mình để cùng đùm bọc sống với nhau. Và phải mạnh mẽ, nhất là chị cả. Con cố gắng, con mạnh mẽ để con bảo vệ và chăm sóc cho hai em của mình nha. Và chú Nghĩa cũng sẽ gửi tặng cho gia đình của mình 5 triệu các con nha. Cô Thúy cũng sẽ thứ nhất là gửi một ít tiền. Ở đây thì có 3 con, thì cô gửi mỗi con 5 triệu là cô gửi 15 triệu cho gia đình mình ha. Và cộng thêm nữa là cô cũng có những cái công việc tương lai thôi. Khi mà các con đủ tuổi đi làm, đủ tuổi trưởng thành rồi, các con vào Facebook và bấm chữ Thanh Thúy Đức Thịnh để cô có thể hỗ trợ và tạo công ăn việc làm cho con. Và mong rằng là các con luôn vững niềm tin nha. Cuộc sống không có cha có mẹ, nhưng mà chỉ cần sự cố gắng của chính bản thân các con thì các con sẽ không bao giờ mà không đạt được ước mơ của mình. Cảm ơn cô Thanh Thúy rất là nhiều. Cảm ơn các vị giám khảo. Còn bây giờ thì chào tạm biệt cả nhà mình nha. Chúc cả nhà mình thật nhiều sức khỏe. Và chào ông, chào Hằng và chào tất cả các con. Thưa quý vị trong ban giám khảo, với cô bé này thì như thế nào trong ca khúc vừa rồi? Xin mời Võ Hạ Trâm. Mình phải nói là ông trời, ông sẽ lấy của mình một điều gì đó, nhưng ông không lấy tất cả. Vẫn còn để lại cho Minh một giọng hát như một thiên thần. Em hát một phát là ở dưới đây tan chảy hết và người ta rất là xúc động. Trâm có cảm nhận như là Minh không buồn với những cái mất mát trên cơ thể của mình, mà em rất là lạc quan, và em còn mang cái điều lạc quan đó trao cho người khác, như là cái việc rất là ý nghĩa mà hôm nay Minh làm. Minh hát rất hay và Minh chạm được trái tim của những người ngồi ở đây. Cảm ơn những chia sẻ từ cô Võ Hạ Trâm. Còn bây giờ thì con ơi, mình sẽ vào trong mình nghỉ ngơi để mình chuẩn bị cho phần thi sau con nha. Vừa rồi con đã làm rất tốt và cô Trâm đã có lời khen dành cho con ha. Rin nè, Minh nè, Xuân Xanh nè và Tú Trinh. Ở vòng 1 này thì điểm số chúng ta sẽ có từ chiếc máy chấm điểm thông minh để xem coi cái máy nó chấm mình bao nhiêu điểm. Xin mời. Bắt đầu.
quý vị, điểm số như sau: Văn Rin 80 điểm, Xuân Xanh 79 điểm, Minh 86 điểm và Tú Trinh 80 điểm. Như vậy là Bé Minh, con là người có điểm số cao nhất ở vòng thi này. Chúc mừng con, và con sẽ được quyền chọn một trong 3 anh chị còn lại để hát cùng với mình ở vòng sau. Con nghĩ rằng là mình sẽ hát cùng với ai, Minh? Dạ, con muốn hát với chị Tú Trinh. Muốn hát với chị Tú Trinh. Rồi, như vậy là Rin cùng với lại Xuân Xanh sẽ hát cùng với nhau nha. Ở vòng sau này chúng ta sẽ hát song ca và bài hát là do chương trình giao cho chúng ta hát. Vì vậy chúng ta sẽ bấm nút để chọn một cách ngẫu nhiên. Xin mời chương trình. Bây giờ thì Minh cùng với Tú Trinh, hai chị em sẽ đặt tay vào nút bấm này để chọn bài hát ngẫu nhiên nha. 1, 2, 3, bấm nút. Bài hát Giấc mơ cánh cò. Minh ơi, con biết bài này không con? Dạ, thưa chú là con biết. Biết bài này đúng không? Như Dạ. vậy thì hai chị em sẽ cố gắng tập luyện với nhau trong khoảng thời gian ngắn nhất, để sau đó mình quay trở lại sân khấu, mình hát bài này thật hay cho các vị giám khảo nghe nha. Dạ. Đặt tay vào nút bấm nào. Bắt đầu. Bài hát Lúa mùa duyên thắm, đó là ca khúc mà chúng ta sẽ phải thể hiện ở vòng sau. Mời hai em về chỗ nha. Và thưa quý vị, chúng ta sẽ đến với vòng 2, vòng mang tên Chinh Phục. Thưa quý vị, chúng ta đã đến với vòng Chinh Phục của chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Ở vòng này các bạn thí sinh sẽ hát song ca cùng với nhau và các vị giám khảo sẽ chấm điểm của mình. Và bây giờ sẽ là cặp đôi đầu tiên, Hồ Văn Rin cùng với Xuân Xanh với ca khúc Lúa mùa duyên thắm. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Chiều dần Dần rơi sau mái đôi anh chẳng buông lại lời, nhịp chạy rơi như tiếng ca tiếp xa xây cuộc đời. Làng thôn tôi mừng hát vui mùa lúa lên màu tươi, hạt lúa thơm vì thấm bao mồ hôi, và sớm hôm ra sức ta cày sớm. đêm nay bóng lúa vàng thắm tươi vui miền Nam, nhịp hò khoan cô gái ngoan hát vang lên dịu dàng. Hò hò vang rằng chúng em là gái sông Cửu Long, cây cấy mong mùa đông cho nhiều bông, gạo trắng trong màn đến duyên mặn nồng. Đây dòng Cửu Long lúa về mắt nồng Vui đời nó ấm, lúa mùa mấy người lập công, lúa thơm vàng đầy đồng, người sống với tình mặn nồng, như cùng nhau xây tình yêu sông núi, tô màu cho nước vì ngày thêm tươi. Kia trăng soi bóng lúa vàng thắm tươi vui miền Nam, trong mênh mang cô gái ngoan hát vang lên dịu dàng. này ai ơi, miền nước tôi ruộng lúa bờ đê, người sống vui tình thắm vương hồn quê, gạo trắng trong mà nên duyên hẹn.
đây dòng Cửu Long, lúa về mắt lòng nhà nông. Tuổi đời nó ấm, lúa mùa mình người lập công. Nước thăm vàng đầy đồng, người sống với tình mặn nồng, như cùng nhau xây tình yêu sông núi, tô màu cho nước Việt ngày thêm tươi. Kia trăng soi bóng lúa vàng thắm tươi vui miền Nam, đồng mênh mang cô gái ngoan hát vang lên dịu nhàng. Này ai ơi, miền nước tôi ruộng lúa ôm bờ đê, người sống vui tình thắm vương hồn quê, gạo trắng trong mà nên duyên hẹn. Này ai ơi, miền nước tôi ruộng lúa ôm bờ đê, người sống vui tình thắm vương hồn quê, gạo trắng trong mà nên duyên hẹn thề. Dễ thương quá. Dễ thương quá phải không các vị giám khảo? Các vị giám khảo nhận xét thế nào về tiết mục này? Nhóm 12 bạn nhậu lên hát. Nhóm 12 bạn nhậu lên hát. Trời ơi, đã dặn rồi, mình hát xong ca mình phải nắm tay, mình quay vòng vòng, mình giao lưu. Mà toàn là bà Xuân Xanh, bà quay qua, bà vỗ vai ông Đinh, giống kiểu ê đi nhậu không? Kiểu như vậy. Dễ cưng gì đâu. Nói chung là hai con người mộc mạc, chân phương lên sân khấu là y chang như vậy luôn. Hát là cứ hát vậy đó, không cần quan tâm ai ngó nhìn gì hết trơn. Mà sao anh Rin mắc cỡ gì mà bạn gái đã cố tình là vịn vai đồ, chỉ trỏ đồ, mình không hợp tác mà mình cứ cười mỉm rồi mình né hoài vậy trời. Hay là sợ vợ ghen? Anh Rin có vợ chưa? Dạ có rồi ạ. Đó, thấy chưa? Tiết mục này thì thực sự phải nói là siêu dễ thương ha. Dạ. Cái này là từ đầu mùa tới giờ này tôi thấy là cặp này là phải nói là đoạt giải top dễ thương luôn đó. Dễ thương nhất á. Em gái á thì hát giọng hát đẹp đó nha, không bao giờ có giọng hát tốt đó, âm sắc đẹp đó, tại vì mình chưa có luyện tập nhiều thôi. Coi như là có cái chất giọng rất là mạnh mà khỏe. Còn bên nam thì là giọng ấm của người miền cao, nó rất tình cảm, rất tự nhiên. Mà tất nhiên trong văn nghệ, trong âm nhạc, văn nghệ thì làm sao một tiết mục mình làm cho mọi người vui, hài lòng và cảm thấy ấm áp dễ chịu là tốt rồi. Chúc mừng hai em nhé. Dạ, cảm ơn anh Ngọc Sơn. Còn Thanh Thúy Trâm nhận như thế nào em? Thúy thì thấy bao nhiêu năm trong nghề của Thúy, cái điều mà một người nghệ sĩ thành công đó là cái sự có cảm tình của khán giả. Khoan nói bạn hát hay hay không hay, khoan nói bạn diễn giỏi hay là không giỏi, nhưng mà nếu bạn là một cái người bước ra sân khấu mà tạo được cái cảm tình cho người khán giả ngồi ở dưới là bạn ghi điểm trước rồi cái đã. Đó, cho nên là chúc mừng hai bạn có được cái điểm đó. Dạ, rất là dễ thương. Cảm ơn các vị giám khảo. Chúc mừng các em với phần trình diễn vừa rồi nha. Rồi, bây giờ mời hai em vào trong. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với một ca khúc của nhạc sĩ Vũ Quốc Việt, Giấc mơ cánh cò, với phần dự thi của bé Minh cùng với Tú Trinh. Xin mời mọi người cùng thưởng thức. hiu nghe buồn thiêu, cánh cò trắng áo thơ bay về đâu mà chẳng thấy ghé qua ruộng đồng để lúa mãi với tay trong chờ mong. Nhớ ngày bé thích vẽ tranh về cánh
ngày ấy mới hay em qua cầu. Tiếng đàn tôi đứng say lời lạ lời, bài hát tiếng em qua cánh đồng, bài hát đến hôm nay không thể quên, bài hát đến hôm nay không thể quên. Đó là Giấc mơ cánh cò, một bài hát rất là dễ thương. Và xin mời ý kiến từ các vị giám khảo. Một cái tiết mục không có gì để chê hết. Và cho hỏi riêng bé Minh là con có ước mơ làm ca sĩ không? Dạ thưa cô là có ạ. Sở dĩ cô hỏi là cô có một cái lớp học con nít. Cô dạy hát nè, diễn nè. Và cô mở ra vì cái niềm đam mê là thích đào tạo những em bé nhỏ nhỏ thôi. Cho nên là nếu như mà con thích á, thì con có thể tham gia vô lớp học của cô nha. Hoàn toàn miễn phí. Con cảm ơn cô. Đây là cặp đôi làm Trâm nhớ lại cặp đôi đã hát bài này rất là thành công, đó là chị Như Quỳnh và chị Phi Nhung. Rất là nhớ chị Phi Nhung. Đối với bài hát này cái giai điệu nó quá hay, và khi mà hai cái giọng hát của hai em cũng rất là mượt mà, nó rất là phù hợp với bài hát này luôn. Chúc mừng hai em. Cảm ơn cô Trâm. Dạ. Xin mời anh Ngọc Sơn. Minh ơi, ba sẽ hứa thâu cho con, chính ba thâu mix cho con một album nha con. Có những bài có thể con hát song ca với ba cũng được nha. Ba nói ngắn gọn vậy thôi, ba thương con lắm. Dạ, cảm ơn anh Ngọc Sơn. Phải nói hôm nay là một cái nhân duyên rất đặc biệt, đúng không ạ? Khi mà Minh đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ và có thêm cho mình một người ba tinh thần là anh Ngọc Sơn. Và với cái lời hứa vừa rồi thì chắc chắn là Minh cũng sẽ có cơ hội để thể hiện được cái niềm đam mê âm nhạc của mình. Cảm ơn tất cả các vị giám khảo. Còn bây giờ thì xin mời Rin cùng với Xuân Xanh quay trở lại sân khấu để chúng ta chờ đợi điểm số từ ban giám khảo. Và bây giờ xin mời các vị giám khảo cho biết điểm số của mình. Các vị giám khảo đã có điểm số, vậy thì bây giờ chúng ta xem coi điểm số dành cho mình là bao nhiêu nha. Xin mời. Đầu tiên sẽ là điểm từ giám khảo Ngọc Sơn. Cảm ơn giám khảo Ngọc Sơn. Và tiếp theo, điểm số từ giám khảo Võ Hạ Trâm. Cuối cùng, điểm số của giám khảo Thanh Thúy. Và như vậy là chúng ta biết bé Minh cùng với Tú Trinh điểm số cao hơn, hai bạn sẽ bước vào vòng cuối cùng của chương trình. Còn với Văn Rin và Xuân Xanh thì chúng ta sẽ dừng lại tại đây. Mỗi bạn sẽ nhận một giải thưởng khuyến khích trị giá 8 triệu đồng. Xin mời giám khảo Thanh Thúy cùng với Võ Hạ Trâm sẽ lên sân khấu trao bảng tiền thưởng cho hai bạn. Cảm ơn giám khảo Thanh Thúy và Võ Hạ Trâm. Cảm ơn hai bạn Rin và Xuân Xanh đã đến với Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với vòng cuối cùng, vòng tỏa sáng với hai thí sinh còn lại, Tú Trinh và bé Minh. Như bước qua tình ca trên lúa, nghe thoáng xa tiếng hò dòng đưa. Giai thôn nữ hát đưa duyên ngày mùa, hạt lúa chín đã nuôi ta
nước sông rồi còn nước lớn. Anh với em ở cùng một thôn, thời gian đã bước chân quen đường mòn, lòng mơ ước hai đứa vui duyên tròn. Những giọt mồ hôi tưới lên đời cuộc sống, quê hương em có chính dòng sông, như chính con rồng tên gọi Cửu Long. Thuyền ngược xuôi cập bến Sóc Trăng Cần Thơ, đẹp lắm những đêm trăng mơ gợi lòng người nhớ. Hương lúa ngọt tình quê lai láng, anh với em chẳng cần giàu sang, còn thương mái lũy tre xanh quanh làng, làm bóng mát hát ru câu tình ca. Lâu lắm rồi chờ nhau thương quá, anh có nghe những lời ngợi ca, giọt nước mắt không thay cho nụ cười, tình yêu đó dâng hiến cho hai người. Chính con rồng tên gọi Cửu Long. Thuyền ngược xuôi cập bến Sóc Trăng Cần Thơ, đẹp lắm những đêm trăng mơ gợi lòng người nhớ. Hương lúa ngọt tình quê lai láng, anh với em chẳng cần giàu sang, còn thương mái lũy tre xanh quanh làng, làm bóng mát hát ru câu tình ca. Lâu lắm rồi chờ nhau thương quá, anh có nghe những lời ngợi ca, giọt nước mắt không thay cho nụ cười, tình yêu đó dâng hiến cho hai người. Giọt nước mắt không thay cho nụ cười, tình yêu đó dâng hiến cho hai người. buồn thương chiếc áo năm nào rách đôi bờ vai, chỉ hai cứ ngóng trong hoài bóng con đò xưa. Biết người xưa kia giờ sang sông, biết người ra đi mà vẫn mong nhung nhớ đêm ngày tóc chị dường như đã phai.
sông bến nước con đò cũng quanh nhau, diều tranh dạch lá dây trầu đang quanh hàng cao. Trăng vàng trăm năm tình ngàn năm, đâu ngờ một hôm dòng nước lớn lôi cuốn con đò vô tình lờ theo nước trôi. Ngoài kia gió lớn biết chiều nay nước trôi về đâu, đò ai không bên câu họ buồn biết trôi về đâu. Nhung nhớ cũng đành ru lại câu hò thủy chung, nhung nhớ cũng đành ru lại câu hò thủy chung. Một hôm bão tố mưa dầm ướt con đò xưa, lòng nghe buốt giá con đò bỗng quay về đây. Thấy người xưa kia gặp không may, thương lòng chỉ hai trào nước mắt, giận lắm cũng đành ru lại câu hò thủy chung, giận lắm cũng đành ru lại câu hò thủy chung. Ai vui đâu ra người dân bàng hoàng canh thâu, mất thâm quần gì đâu, nhớ thương lòng dạ héo hon. Giấc mộng yêu nay đã tan rồi, còn đâu nữa mà chờ. Chỉ vẫn chờ dù tuổi xuân héo khô, vẫn đêm đêm ngắm trăng soi dòng sông. Dù đã mòn tình son chẳng phai, hỡi ai ơi có thấu chân tình em. Chị ơi hãy thương em mà vượt qua bến khổ, chờ nắng ban mai sưởi ấm trái tim hồng. Rồi thời gian sẽ làm chị nguôi ngoai, hãy để tất cả đi vào kỷ niệm. Em ơi đời chỉ có em là người thương duy nhất, trên bước đường trường chị sẽ cố vượt qua. Quá trời hay, quá nhiều cảm xúc. Cảm ơn con rất là nhiều nha. Và mời Tú Trinh cùng quay trở lại sân khấu. Hai tiết mục cùng mang màu sắc âm hưởng dân ca trữ tình. Các vị giám khảo nhận xét thế nào về tiết mục này? Mời anh Ngọc Sơn. Con gái của bà hát hay lắm nha con hát đầy xúc cảm. Đầu tiên thì cứ lo là không biết là con hát được dòng trữ tình dân ca hay không. Tại vì cái bài hát đầu tiên của con hát rất là mạnh và rất là kỹ thuật, hát mọi thứ rất là đẹp. Và đến khi tới cái bài hát này thì thực sự rất là xúc động. Đối với bài của Trinh thì mà mẹ em tự tin hơn rất là nhiều, nhún nhảy rồi thoải mái hơn. Nói chung là có cái sự trau chuốt cho cái mặt biểu diễn. Và cái bài hát của mình thì em làm rất là tròn trịa ca khúc này. Và cái giọng em cũng là một chất giọng rất là ngọt ngào nha, rất là thuận lợi khi mà hát dân ca đó. Chúc mừng em. Còn với Minh á, thì cái giọng của Minh nó ngoài cái sự giòn ngọt ngào, nó còn có một cái chất tình nó rất là lạ, mà nghe nó rất là buồn. Và nhất là khi mà lên cái câu giọng cổ, nghe nó buồn man mát vậy đó. Cái giọng em nó khó tả lắm. Và ngày hôm nay Minh đã làm Ba Ngọc Sơn của Minh khóc nè. Và Minh
Và Minh, cô nghĩ là khi mà lên sóng thì Minh cũng sẽ làm rất là nhiều khán giả xúc động với cái bài hát của con. Chúc mừng Minh nha. Cảm ơn cô Võ Hà Trâm. Đầu tiên thì khen Trinh là với cái vòng sau này á, tiến bộ hẳn luôn. Tất cả những cái gì khuyết điểm của cái vòng trước là cái vòng này đã khắc phục được. Cảm ơn các vị giám khảo. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ chờ đợi điểm số từ các vị giám khảo nha. Xin mời. Và bây giờ sẽ là điểm số từ ban giám khảo. Điểm số từ giám khảo Ngọc Sơn dành cho các bạn ấy như sau. Điểm dành cho bé Minh, 20 điểm dành cho Tú Trinh. Điểm từ giám khảo Võ Hạ Trâm. 20 điểm dành cho bé Minh, 20 điểm dành cho Tú Trinh. Và cuối cùng điểm từ giám khảo Thanh Thúy. Điểm dành cho bé Minh, 19 điểm dành cho Tú Trinh. Cảm ơn các vị giám khảo. Và như vậy là hiện nay điểm số của các bạn chỉ chênh nhau 1 điểm mà thôi. Và chúng ta vẫn còn 40% điểm số đến từ chiếc máy chấm điểm thông minh. Bắt đầu. Điểm số cuối cùng, bé Minh có tổng điểm là 99 điểm và Tú Trinh là 96 điểm. Cảm ơn tất cả các vị trong ban giám khảo và chúc mừng Minh. Hôm nay con đã giành giải nhất của chương trình Hát Mãi Ước Mơ, sẽ nhận được số tiền thưởng trị giá là 20 triệu đồng. Còn Tú Trinh về nhì với giải thưởng trị giá là 14 triệu đồng. Xin mời các vị giám khảo sẽ lên trao bảng tiền thưởng cho hai thí sinh của chúng ta. Và thưa quý vị, tất cả những số tiền thưởng này sẽ được chuyển đến cho những gia đình, những hoàn cảnh mà các bạn đã mang đến chương trình Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay. Cảm ơn tất cả các vị giám khảo, cảm ơn Thanh Thúy đã nhận lời làm giám khảo khách mời, cũng như là cảm ơn tất cả các thí sinh đã đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Và thưa quý vị, đến đây thì chương trình Hát Mãi Ước Mơ cũng xin được phép kết thúc. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Điền Quân Group thực hiện. Chương trình phát sóng hàng tuần vào lúc 19h30 thứ 6 trên kênh HTV7. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau. Những giấc mơ xanh trong đêm mộng lành vẫn hay về qua. Hát lên tiếng hát yêu thương cho đôi chân bình yên cất bước. Hát lên hát mãi ước mơ trong ta từng giờ cháy lên niềm tin. Hát lên câu chuyện tình